Các bạn thân mến, trên tuyến đường mòn Hồ Chí Minh lịch sử, tôi đi khám phá lần này thì phát hiện ra một địa danh khá là lạ với nhiều người. Đó chính là ngọn đồi phía sau lưng tôi. Sau khi tìm hiểu những thông tin ở người dân xung quanh đây thì tôi được biết rằng ngọn đồi này có cái tên rất là Mỹ, đó chính là Rock Pile. Đây chính là một trong những căn cứ quân sự của lính Mỹ từ trước năm 1975. Câu chuyện lịch sử về cái ngọn đồi đặc biệt này như thế nào? Bây giờ thì xin mời các bạn hãy cùng tôi tiến lại gần, chúng ta cùng khám phá, tìm hiểu nhé. Đồi Rock Pile là một trong những căn cứ quân sự của Mỹ, được dùng làm tháp canh để quan sát những hoạt động của Quân đội Nhân dân Việt Nam trong khu phi quân sự ở Quảng Trị từ năm 1966 đến năm 1968. Đồi Rock Pile nằm trên đường 9, cách Đông Hà 29 cây số về phía tây, cách cầu Đắc Rông 20 cây số về phía đông, cách sông Bến Hải, cầu Hiền Lương khoảng 18 cây số tính theo đường chim bay. Đồi Rock Pile cao 230 m, không có đường lên xuống. Mọi tiếp liệu đến đó đều do máy bay trực thăng mang đến. Thậm chí, lính Mỹ dùng nước từ trực thăng phun xuống để tắm. Quần áo dơ được gom lại trước khi chuyển đến Philippines để giặt. Khu vực đồi Rock Pile ngày nay có lẽ là đã khác xa so với ngày xưa. Khi mà tôi tới đây thì đã thấy những cái nhà máy bỏ hoang, có thể là nhà máy xi măng, và điều đặc biệt là có những cái công trình tôn giáo tâm linh mọc lên. Ở đây là một bức tượng đã được xác lập kỷ lục, đó là tượng Phật Bà Quan Âm bằng đá thạch anh đổi màu nguyên khối lớn nhất Việt Nam. Đây chính là cái bức tượng này, nằm ở ngay dưới chân quả đồi Rock Pile. Một bức tượng rất là đẹp, có thể là người ta mong muốn rằng quá khứ đã khép lại và mong những cái điều an lành sẽ tới với khu vực này cũng như Việt Nam nói chung. Bây giờ thì tôi rất muốn lên cái ngôi chùa mà ở lưng chừng cái quả đồi đấy, xem là ngôi chùa đó như thế nào. Và khi mà chúng ta đi lên cũng coi như là tiếp xúc gần nhất với cái quả đồi bằng đá đặc biệt này. Đây tôi đi đường tắt nên đường hơi lởm chởm, gồ ghề một chút. Rồi phi thân sang đây nhá. 1, 2, 3. Đây rồi. Ôi các bạn biết không, tôi rất là bất ngờ bởi vì là cái khung cảnh nhìn lên này nó giống như là một cái bộ phim kiếm hiệp của Trung Hoa vậy. Cảnh rất hùng vĩ, nó có cái gì đó tịnh tâm, tự nhiên. Nó cũng giống như là cái con đường mà tôi lên Thiếu Lâm Tự ấy, cái cảm giác như thế, bởi những cái bậc thang làm bằng đá sỏi và rất là rộng như này. Tôi để ý thấy ngôi chùa trên này có vẻ như là bỏ hoang thì phải. Khi mà tới đây thì cái cây cỏ dại nó đã mọc kín cả cái lối đi rồi. Nhưng mà nhìn phía sau của cái ngôi chùa là những cái mảng dựng đứng của núi đá, của cái con quả đồi bằng đá này. Nó hùng vĩ lắm. Tôi đã hiểu vì sao mà ngày xưa không có một cái con đường chính thức nào để đưa lính lên đây, mà hoàn toàn là dùng trực thăng để đưa quân lên, lập đài quan sát toàn bộ cái khu vực này. Thậm chí là lương thực, nước tắm thì cũng phải do trực thăng đưa lên. Đây các bạn thấy là cỏ đã mọc kín hết cả lối đi rồi. Tới đây là thực sự là không biết là đi đường nào tiếp. Đường này thì hay là đường này, ở đây tôi thấy có một cái đường mòn này nho nhỏ này. Thôi mình sẽ chịu khó đi cái đường mòn này nhá, thì nó sẽ lên tắt hơn. Còn cái đường này thì cũng không biết là có tới hay không.
Đi cái đường này thì phải cẩn thận bởi vì nó khá là trơn. Tôi phải bấu víu vào những cái cây cỏ, không thì nó sẽ trượt xuống. Cái này thì có thể nói rằng là đúng là thằng quay phim bất tử đấy các bạn ạ. Mình đi tay không này còn khó khăn, mà quay phim thì vẫn đi phăm phăm, vẫn phải cầm theo máy quay nữa. À, tới rồi. Wow. Ở trên này thì tôi ngửi thấy cái mùi ngai ngái của những cái loại cây cỏ. Khu vực này thì có một cây sấu này, và nhìn xa xa là tôi nhìn thấy những quả đồi rất là hùng vĩ ở trước mặt. Tôi để ý thấy ngôi chùa này, bức tường được làm bằng những cái viên sỏi đá ở hai bên, và có một cái gì đó nó không có sức sống ở đây. Cảm giác nếu như mà bạn nào mà hay xem phim ấy thì có thể là có một lý do gì đó khiến cho những cái vị sư trụ trì không còn ở đây nữa. Bên cạnh là một cái cây mà lá nó vừa mới thay xong, trông rất là khẳng khiu. Bây giờ thì tôi nghĩ rằng các bạn cũng sẽ tò mò rằng là không biết là có ai ở hay là có cái gì ở trong này không. Tốt nhất là chúng ta lên tìm hiểu. Cái này quá là thử thách lòng người. Lên phải bấu vào từng viên sỏi một này. Ôi, cái gỗ ở đây làm rất đẹp các bạn ạ. Xem cửa có mở được không? Không mở được. Ra đây xem nào. Cũng không mở. Tôi sẽ nhìn ở trong này. Ui, ở trong này không có một cái gì hết các bạn ạ. Nó khiến cho mình cảm thấy hơi rờn rợn, chứng tỏ rằng là ngôi chùa này đang xây dở và vì một lý do gì đó và nó phải dừng lại. Nhìn vào trong chỉ thấy những cái cây cột bằng gỗ và tường đá thôi, trông khá là ghê. Vậy thì tại không có khóa ở đây, không có khóa phía ngoài cửa này, thì họ khóa kiểu gì? À, đây có một cái chỗ để vào này. Có một cái dây buộc rất là sơ sài, một cái dây điện ở đây. Tôi sẽ mở ra. Rồi. Đúng là cái khung cảnh rất ma mị các bạn ạ. Tôi chỉ sợ rằng là cái nơi này sẽ khiến cho những cái con vật như là chăn rắn nó cuộn tròn ở trên những cái xà này này. Đó là cái hình ảnh mà rất nhiều người bị ám ảnh về những cái ngôi chùa. Ở đây tôi thấy có một cái dao. Cái dao này cán nó không còn nữa rồi, nó móc như này. Tôi sẽ dùng nó để tự vệ nếu như mà thấy một cái điều gì đó nó nguy hiểm ập đến với mình. Đây các bạn ơi, dựa vào những cái thứ trên mặt đất này, tôi nghĩ rằng đây là phân của một con gì đấy, con dơi, hoặc là chim, hoặc là cũng có thể là một con bò sát nào đó. Tôi thử dùng cái điện thoại của tôi là cũng không đủ ánh sáng để nhìn lên trần để biết là cái gì. Đây đúng là một cái nơi rất là đặc biệt. Nó mang tính lịch sử, và cái khung cảnh này với một người ưa khám phá như tôi, nó gây cho mình một cái sự vô cùng là tò mò. Tuy nhiên, cái địa danh này có lẽ tôi sẽ quay trở lại trong một thời gian gần, bởi vì là cuộc hành trình của tôi còn dài ở phía trước. Tôi sẽ phải tiếp tục. Các bạn hãy nhớ đồng hành với Hoàng Nam Challenge Me để chúng ta một ngày nào đó sẽ lên trên đỉnh đồi Rock Bay để xem là liệu còn
những cái gì còn sót lại ở trên đó hay không. Bây giờ thì chúng ta đi thôi. Trên đường đi xuống thì tôi gặp một anh và tôi quyết định trao thanh gươm báu lại cho anh ấy. Đây, anh người ở đây đúng không? Anh đã lên trên đỉnh núi Rock Pile bao giờ chưa? Lên rồi. Lên rồi à? Lên cắm cờ. À, lên cắm cờ. À, anh chính là người cắm cờ trên đấy à? Anh đi di chuyển lên có khó khăn không? Có. Đi phải leo trèo cái thứ à? Thì ở trên đó hiện nay còn cái di tích thì còn sót lại không? Không còn. Không còn cái gì hiện đại hết đúng không? Chỉ toàn đá và duy nhất có lá cờ đấy là mình cắm thôi đúng không? Mà em thấy lá cờ đấy nó bị rách rồi ấy. Là bao nhiêu lâu phải thay một lần? Một năm thay 2 lần. Một năm thay 2 lần. À, Tháng 6 này thay. tháng 6 thay à? À, các bạn biết không, đây là một cái công việc rất là nói chung là rất thú vị, bởi khi mà cái công việc của anh là treo cờ Tổ quốc lên một cái địa điểm lịch sử. Dạ. Em không ngờ gặp anh ở dưới này lại có duyên như thế. Anh lại chính là người em nghĩ là không phải tình cờ mà gặp anh đâu, mà có thể là có một điều gì đó muốn em gặp anh. Đó. Em rất vui gặp anh. Anh tên là gì? Mười. Anh Mười à? À. Rồi. Cảm ơn anh nha, chúc anh sức khỏe nha. Dạ. Chào anh.